Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Cá kho mỗi vùng miền và tùy loại cá mình có cách kho khác nhau. Làm sao để cho thịt cá săn chắc nè, thấm gia vị đậm đà mà không hề bị tanh. Thì hôm nay Diễm chia sẻ một công thức kho cá rất là ngon luôn. Ngoài ra trong video Diễm cũng chia sẻ một mẹo hay để mình sơ chế cá làm sao cho thiệt là thơm và ngon nhất. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món cá kho với Diễm nha. Với công thức cá kho này thì Diễm thấy mình kho bằng cá biển hay cá sông đều được. Mình cần 1 kg cá nha. Con cá của Diễm ở đây là cá chẽm. Theo công thức anh Hùng đưa cho Diễm thì là cá thu. Nếu mà mình tìm được cá thu thì mình kho cá thu ha. Cá này Diễm mua cái loại đông đá. Thì mình mua về mình để cho nó tan đá chừng 70% thôi. Rồi sau đó mình sẽ mang mình cắt cho nó dễ. Cá này họ làm rất là sạch sẽ rồi. Đã đánh dãy nè. Đồng thời bụng họ cũng mổ ra luôn. Sạch sẽ như vậy. Vì vậy mình lấy ra, mình rửa lại nước lạnh nha. Rồi bây giờ mình cắt cá. Tùy con cá to hay nhỏ thì con cá này Diễm để tan đá xong Diễm cân lại được 850g. Mình chia làm 4 khúc nha. Để chia cho đều thì Diễm chia phân nửa trước nè. Rồi mình cắt phần đầu cá. Cái xương hơi cứng vì vậy mình nên dùng dao bén chút ha. Sau khi cắt cá xong, tại vì cá là cá đông đá đó, ở bên trong nó còn chưa tan hẳn. Vì vậy Diễm để ở đây cho nó tan đá hoàn toàn thì mình mang đi kho mới ngon nha. Trong thời gian đợi cá tan đá hoàn toàn thì mình đi sơ chế thịt ba rọi nha. Diễm có 500g thịt ba rọi cho công thức này. Ở Na Uy mình mua thì cái da nó hay bị rọc ra như vậy, nhưng mà không có sao hết. Còn nếu mà mình mua cái da còn nguyên thì mình nên rạch ở dưới thịt khoảng vài đường ha. Như vậy khi mà mình hấp không có bị co lại. Diễm có 1/2 muỗng cà phê muối đó, Diễm chia ra làm 2, Diễm thoa lên trên mặt da trước nè. Thoa thật là đều muối, sau đó mình chở mặt thịt lên, mình cho tiếp cái lượng muối còn lại. Và mình cũng massage ha, mình thoa thiệt là đều, thấy muối tan hoàn toàn thì mình để cho thịt nghỉ 15 phút nha. Như Diễm nói đó, nếu mà da nó không có rọc ra thì phần dưới thịt mình nên rạch vài đường ha. Thịt sau khi nghỉ được 15 phút thì bây giờ mình mang mình hấp thịt cho chín nha. Nước sôi thì mình mới cho cái sửng lên mình hấp. Và mình hấp ở lửa trung bình trong khoảng thời gian là 30 phút. Với cách hấp thịt trước như vậy thì khi mà mình kho dù thời gian lâu cái miếng thịt nó cũng không có bị nát. Đồng thời mỡ nó trong và miếng thịt nó mềm tan rất là ngon. Sau 30 phút thì Diễm kiểm tra ha. Quan trọng là miếng thịt nó chín thôi. Nhắc thịt khỏi bếp. Rồi bây giờ mình để ở đây cho thịt nó nghỉ khoảng 15 cho tới 20 phút. Rồi mình mới mang mình cắt thịt nhỏ nha. Cá này Diễm đã để tan đá hoàn toàn rồi. Nếu mà mình không để cá tan đá khi mình kho ăn cái thịt cá nó dễ bị sát ha. Dù là mình dùng cá tươi hay là cá đông đá mình để tan thì luôn có một cái lớp nước ở bên ngoài. Mình dùng giấy nhà bếp mình thấm cho thiệt là khô ráo nha. Tại vì bây giờ mình mang cá này mình đi chiên. Diễm dùng cái chảo chống dính nè. Mình nên dùng chảo chống dính để mình chiên. Mình cho vào vài hạt muối ha. Và mình bắt lửa lên mình làm nóng chảo. Mình cho muối vào như vậy để mình biết cái độ nóng của chảo. Đồng thời lúc mà mình chiên da cá đồ nó không có bị dính vào trong chảo. Đó, mình thấy chảo nó nóng thiệt nóng rồi thì mình mới cho dầu ăn vào. Đây là một trong những bí quyết để khi mà mình chiên cá đó, cá nó không có bị dính vào trong chảo. Kiểm tra thêm một lần nữa nè, Diễm thấy đầu đũa nó sủi bọt lên như vậy là dầu nó đã nóng đủ ha. Thì mình cho cá vào mình chiên thôi. Mình chiên đều hết á, quan trọng là mình thấy cá nó vàng hết là được. Với cách kho này ngoài cá thu, cá chẽm, ở Na Uy mình có thể dùng cá mackerel, tức là cá nục Na Uy mình kho cũng rất là ngon. Mình lưu ý là khi chiên cá đó thì cho cá vào chảo dầu mình không có nên trở cá liền nha. Mình đợi ít nhất cũng phải 3 phút để cho cái mặt cá nó săn lại và nó vàng. Thì khi mà mình trở cá nó không có bị nát. Mình cứ giữ lửa trung bình để mà mình chiên cá. Bếp Diễm có 9 số đó thì Diễm để số 7. Khi mà mình thấy cá đã vàng đều hết như vậy thì mình vớt ra thôi. Cá vàng như vậy là cá cũng đã chín ha. Như vậy lúc mà mình kho rất là thơm. Để kho cá ngon thì hồi xưa dùng nồi đất. Bây giờ mình không có nồi đất, nhất là ở nước ngoài đó thì mình dùng nồi gang ha. Quan trọng là mình xếp cá vào đủ hết, mình đừng có chồng cá lên nhau là được. Và để tạo mùi thơm thì ở đây Diễm có riềng. Riềng thì mình mua trong tiệm Việt là có. Và công thức này thì mình cần khoảng 150g. Riềng này thì mình không có cần gọt vỏ nha. Mình rửa sạch, sau đó mình cắt lát thôi.
Mình cắt làm sao cho đủ lót ở dưới cái đế nồi ha. Lót đều hết như vậy. Rồi sau đó mình lấy cá đã chiên á, mình xếp vào. Đó, như mình thấy ở đây, vừa xếp đủ cá luôn, cá không có bị chồng lên nhau. Thịt sau khi mà Diễm đã để nghỉ được 20 phút thì bây giờ mình cắt ra thành từng miếng vừa ăn nha. Nó to hơn khoảng cái ngón tay cái là được. Đó, da nó đã rọc sẵn như vậy, vì vậy Diễm cứ theo cái da mà Diễm cắt thôi. Nếu mà mình không có kho cá mà mình kho thịt á, thì Diễm thấy mình cũng hấp thịt chín trước như vậy để cho mỡ nó trong, và khi mình kho miếng thịt nó không có bị nát. Sau khi cắt xong rồi thì mình xếp thịt vào trong nồi. Đó, mình xen giữa những miếng cá như vậy. Rồi cái chảo dầu hồi nãy mình chiên cá đó, mình lấy khoảng 1 cho tới 2 muỗng canh dầu mình cho vào. Nếu mà mình thích ăn béo nhiều thì mình cho hết vào luôn, nhưng mà Diễm thấy thịt nó cũng ra mỡ đó, vì vậy Diễm cho khoảng 1 muỗng canh thôi. Vì vậy để khi mà mình kho thì cái cá nó sẽ thơm, tại lúc mình chiên cái mỡ cá nó cũng ra đó. Một trong những bí quyết kho cá để không có bị tanh mà bà nội anh Hùng là người Hà Nội xưa chia sẻ, đó chính là mình dùng nước trà. Ở đây Diễm có 1 muỗng canh, Diễm cân là 4 gram. Mình dùng trà ô long ha, hoặc không có mình dùng trà lài cũng được. Diễm cho trà vào trong một cái ly nè. Rồi bây giờ mình cho vào đây 150 ml nước nóng. Nước 80 độ C là pha trà ngon nhất, không phải nước sôi. Mình để ở đây cho trà nghỉ 10 phút nha. Sau 10 phút á, thì mình lọc, mình lấy cái nước trà thôi, mình không lấy xác nha. Mình cho vào chung với lại nồi cá luôn. Mình nêm vào đây 90 gram nước mắm. Nước mắm Diễm dùng là 30 độ đạm. 45 gram hắc xì dầu, cách đo bằng muỗng thì ghi ở trên góc phải của màn hình. 8 gram bột nêm gà. Và đường thì mình dùng đường nâu, còn nếu không có thì mình dùng đường thường cũng được. 5 gram là 1 muỗng cà phê. Tiêu thì mình cho 2 muỗng cà phê nha. Kho cá thì tiêu nhiều mới ngon. Rồi bây giờ mình bắt cái nồi cá này lên bếp và mình bật cái lửa lớn luôn. Trong lúc này thì mình đã nấu sẵn một cái nồi nước sôi hoặc là một cái ấm nước sôi. Mình không dùng nước lạnh để mình cho vào cá, tại vì nước lạnh sẽ làm cho cá nó bị tanh. Theo công thức anh Hùng gửi cho Diễm thì cho 1,7 lít nước. Thì cái nồi của mình nha, cái nồi của Diễm nhỏ hơn, vì vậy Diễm cho 1 lít nước thì Diễm thấy nó ngập cá như vậy là được. Quan trọng là mình thấy nó ngập cá ha. Tại vì nếu mà mình kho trong thời gian mình mở ra mình kiểm tra, mình thấy nước nó cạn thì mình có thể cho thêm nước sôi vào. Đó, mình thấy mình bật lửa luôn, và lúc mình cho nước vào là nước nó cũng sôi. Rồi bây giờ mình đậy nắp lại và mình kho cá trong khoảng thời gian từ 1,5 tiếng cho tới 2 tiếng. Cá kho mà kho nhanh quá là không có ngon nha. Kho ít nhất cũng phải 1,5 tiếng thì nó mới thấm, nó ngon. Cái này là Diễm kho được khoảng 45 phút thì Diễm mở ra, Diễm kiểm tra, Diễm thấy nước vẫn còn đủ như vậy, vì vậy Diễm không có cho thêm. Sau khoảng 1 tiếng 15 phút á, mình kiểm tra, mình thấy nếu mà mỡ nhiều quá thì mình có thể hớt bỏ bớt ha. Cái này là tùy mình, nếu mà mình thích ăn béo thì mình cứ giữ lại thôi. Cái này là Diễm kho được 2 tiếng nè. Đó, mình lưu ý lúc nào mình cũng giữ cái lửa làm sao cho nước nó sôi như vậy ha. Sau 2 tiếng á, thì mình mở nắp ra. Rồi bây giờ mình kho cho cái phần nước này nó cạn. Cạn làm sao nó khoảng chừng 1/2 cho tới 1/3 cá là được. Càng cạn thì cái màu cá nó sẽ lên rất là đẹp luôn, và cái vị nó cũng đậm đà hơn. Nếu mà mình kho mình ăn liền á, thì mình để cho cái nước nó cạn hơn chút. Còn nếu mà mình kho mình muốn để sang ngày thì mình nên chừa nước nhiều, tại mình hâm thì nước sẽ cạn. Và vừa kho xong á, mình không có nên lấy cá ra liền dễ bị nát ha. Mình nên đợi khoảng chừng 20 cho tới 30 phút á, thì mình hãy gấp cá ra. Và cá kho thường Diễm thấy mình nên kho trước, qua đêm á, hôm sau mình ăn cá nó thấm, nó đậm đà sẽ ngon hơn. Cá kho đạt là miếng cá nó chắc nè, nó thấm gia vị, không có bị tanh và thơm thiệt là thơm. Và dưới cách kho và sơ chế thịt như vậy thì miếng thịt đó mình ăn mình thấy cái mỡ nó mềm tan trong miệng, nhưng mà nó không hề bị nát. Vì Diễm là người miền Nam, vì vậy khi ăn cá kho này á, Diễm muốn nó cái vị nó nghiêng về cái vị đậm ngọt hơn. Vì vậy Diễm có cho thử thêm 10 gram đường, tổng cộng là 15 gram, và mình kho cho nước nó cạn hơn chút xíu, cho thêm chút ớt vào thì Diễm thấy rất là ngon. Cái này là tùy mình thích nha. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em có được bữa cơm thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm.
Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.